suy nghĩ nhiều việc quá đi. Hôm nay làm việc nóng nóng cơ quan nhiều. Thế thì cố gắng thôi, ở đây cũng là chăm nom cháu thôi, biết làm thế nào được. Bây giờ có mình ở đây mình cứ chăm hộ bác đi, bác cũng một mình thì tí mình nói ra thì bác lại lo. Vậy nghĩa là đỡ sốt thì sốt nhiều. Mình ở đây nhờ cháu ấy mấy ngày thì mình cũng hộ cháu dọn dẹp thôi. Chứ mình ở nhà thôi con ạ. Biết làm cái gì thì mình giúp cái đấy. Đau đầu lắm rồi đúng không? Hôm nay nghỉ rồi đau đầu nhiều này. Ngày này chắc mình suy nghĩ nhiều việc quá đi. Cái thịt buôn nữa rồi thuốc này nhé. Chị uống thuốc vào đấy. Nó để không có sao em nhổ tóc. Nằm quay đầu rồi đi, nhổ tóc. Lúc nóng lúc lạnh. Chắc bị cảm. Hôm nay làm việc nóng nóng cơ quan nhiều.
có thấy đỡ thế nào? Những khăn buộc Anh này thì đỡ nhiều. đỡ rồi. Thế anh nằm đây để em đi giặt quần áo ấy. Đấy, giặt một vài thứ không chỉ mình cách dùng này, nhưng mà thường mình cũng lần nào mình cũng ở đây không có việc gì làm mình giặt tay. Chắc tại anh ấy làm nhiều việc quá, nhưng nếu hôm nay nắng nóng hôm nay anh ốm. Xem lúc nếu mà không đỡ chắc cũng phải bảo anh đi viện, chứ ở thế này mình cũng không yên tâm. Bố làm lỗ lên mà khoai không củ xong rồi để cho con gái đi bán. Bố đánh lỗ lên.
rồng thì thay quần áo xong sang nhà cháu Thúy xem con mình á như thế nào đó. Thay quần áo đó. Cái thép cái sắt này thờ mấy ông thợ này mấy ngày chưa về làm cho, bây giờ bỏ ở đây. Nhà con gái mình trước ở hôm nay tiện sang xem cái đấy xem thế nào, còn đi trước không hay thay đổi. Cái nhà đóng cửa bếp là thế này. Cậu Tư ơi, May ơi, May à? Con ở đâu ấy? Con đang giặt áo mẹ. Giặt quần áo. Mẹ ngồi đây này. Cháu Tư đi đâu đóng cửa nhà này? Mẹ ngồi đây đi. Hôm nay anh ấy uống bắt đầu nhiều mẹ. Con cũng sáng bắt đầu học qua thì về nhà mình là uống thuốc rồi. Giờ anh ấy chợp mắt được một lúc. Cho anh ấy ngủ một lúc đó mẹ. Vì anh ấy tối qua cũng đau đầu cả đêm không ngủ được. Đó. Mãi đến sáng con mới tranh thủ cho cô bác đi học, xong qua mua bún mua cả thuốc nữa. Con nhìn mẹ uống nước. Cho ăn chưa? Cháu Tư ăn với lại uống thuốc chưa? Có rồi mẹ, ăn hay uống thuốc rồi. Giờ anh ấy mới chợp mắt được một lúc, con bảo đi giặt quần áo. Thế thì cố gắng thôi, ở đây đúng rồi, chăm nom cháu thôi, biết làm thế nào được, giúp cháu thôi. Vâng, Cháu không giúp mình nhiều lắm rồi. dạ, thì anh ấy đau đầu nhiều, con cũng thấy lo. Con đang định nếu mà không đỡ thì chắc muộn muộn là thế nào, xem anh ấy ngủ một giấc dậy, nếu mà không đỡ thì phải đi viện với mẹ. Nhưng mà mẹ của cháu Thứ không biết cháu Thứ ốm à? Hôm qua bác ấy có xuống đây, nhưng mà hôm qua anh đi làm. Bác ấy bảo ghé coi cái xưởng xem anh Thứ thế nào, anh bác ấy về luôn, nên là con cũng không có số bác ấy để gọi. Cũng ở xa nữa. Mà bà ấy biết đi xe không con? Hôm qua thì bác ấy xuống đây, thấy đi bác đi bộ, rồi biết bác ấy có đi xe không, vẫn không để ý. Ở xa nữa thôi con ạ, mình ở đây thì mình cứ chăm nom cháu Thứ đi. Nếu mà là đau đầu nhiều thì lấy đi viện ấy, bảo bác cái ấy xuống nhá. Dạ. Bây giờ có mình ở đây mình cứ chăm hộ bác đi, bác cũng một mình thì tí mình nói ra thì bác lại lo. Vâng ạ, con cũng tính như mẹ, nếu mà không đỡ thì chắc cũng phải điện cho bác gái, bảo bác ấy đưa anh ấy đi viện. Hoặc là con cầm bảo bác gái với mẹ ở nhà chăm cô bác cho con, để con đưa anh ấy đi cũng được nữa. Cũng được. Biết đi xe thì không có xe thì mình mượn xe, ai đi cũng được con ạ. Vâng, anh ấy có xe, nhưng mà nếu mà đi thì con nhờ anh ấy đi cũng được. Cái nhà này còn cái phên cách ở ngoài này vẫn như trước con nhỏ này. Vẫn thế rồi, nhưng mà nội thất bên trong thì anh ấy sửa sang lại một phần rồi mẹ. Mẹ nhìn mẹ thấy tiếc lắm con ạ, thế làm thế nào được. Nhà mình làm ngõ đoan trang đẹp thế này không được ở. Để thứ nhà mẹ đánh với bậc thật thằng Nhật bấy nhiêu bây giờ. Làm cho con gái Nhật khổ. Cái nhà nó đẹp. Nội thất bên trong bây giờ khác nữa, mẹ đi vào xem, tiện vào xem.
vào đây mà. Khác nhỉ. Bây giờ cháu cứ lấy được cả cái kệ nhỉ, giường, bàn ghế, cái bồn cũng mắc cái hết rồi. Mình cũng làm cửa hết rồi này. Cái này cháu cứ giải được hết rồi đây, sạch sẽ hết rồi đấy. Vâng. Chắc đau nhiều nhiều với con nhỉ. Vâng, anh đỡ xuống một tí được này. Lạnh nhé. Rồi anh ấy đỡ sốt, sốt nhiều. Mẹ không gọi nữa để cháu nghỉ. Vừa uống thuốc cho con bảo thế mẹ không gọi nữa. Để cho cháu nghỉ ngơi. Thế đêm qua cả đêm anh không ngủ được thì con cũng muốn cho anh ấy ngủ một lúc đó mẹ. Cho cháu thứ ngủ đi, không có thấy tỉnh giấc cháu nữa, cho cháu ngủ nhiều ngày. Dạ. Cái này sợ ớt chứ con sợ. Hôm qua mưa to, mưa mắt ở ngoài vào. Vâng. Anh ấy bảo cái nữa có thời gian sửa lại cái mưa to là mắt vào đây. Cháu thứ sao ở cái nhà này đấy. Vâng, mấy hôm trước con hai qua hôm kia con mới về đây thì thử cũng bừa bộn lắm, anh ở một mình nhiều việc nữa nên anh ấy bảo toàn đi ăn cơm khi cơm tiện thôi nhỉ. Con trai một mình còn đi làm mộc nữa, ai dọn dẹp cho con. Mình ở đây nhờ cháu ấy mấy ngày thì mình cũng hộ cháu dọn dẹp thôi. Cũng như mình ở nhà thôi con ạ. Vâng. Biết làm cái gì mình giúp cái đấy. Dạ, hôm qua con cũng bảo không có gì làm thì cứ làm vườn xung quanh nhà này. Anh ấy cũng bảo con là thời gian này không nên đi ra ngoài nhiều, sợ gặp như ngoài đường ấy. Thì con cũng nghe lời anh ấy. Cứ làm việc xung quanh nhà để con phải đi bán cái gì. Mà con về ở thế này mẹ nghĩ sợ là xóm họ đánh giá lắm con ạ. Đánh giá con ở nào đấy. Con về ở đây biết cháu thứ đón con về ở rồi. Thương con thì đón về ở đây với cháu rồi để cái Nhung khỏi làm hại con thôi. Nhưng mà mẹ nghĩ cũng thấy ngại anh em trong làng xóm gần đấy đây. Sợ họ là bảo con thế này thế nọ ấy. Với mẹ thế nào ấy. Mẹ cũng thấy ngại lắm, biết làm thế nào được. Con cũng suy nghĩ giống như mẹ. Nhưng mà bây giờ anh ấy đang ốm như thế thì con cũng chưa đi nhà được. Với lại chỗ cái Nhung cũng chưa giải quyết xong nữa thì chắc con cũng cố 2-3 hôm nữa thì cho anh Thứ giải quyết xong cho cái Nhung để con chắc con phải về nhà thôi mẹ. Hôm nào xuống thì bảo mẹ nhé. Vâng. Mẹ về xong mẹ đi xuống nhà mình xong là nếu cái Nhung ở đây thì gọi cả mẹ sang ba mặt một trời để nói cho nó rõ ràng đi con nhé. Vâng. Con cũng mong sao anh ấy khỏi ốm nhanh để giải quyết mọi chuyện cho nó xong. Chứ còn ở đây con cũng sợ anh em hàng xóm ở đây họ đánh giá bảo con thì con gái thì đi theo con trai về đây nữa. Anh ấy thì ở một mình nữa. Chứ cũng còn cũng một đời chồng rồi. Nhưng mà ai hiểu cho mình thì không sao con ạ. Hiểu cho mình thì cái người yêu cũ của cháu Thứ ấy cứ đi làm hại mình là cháu Thứ sợ ảnh hưởng đấy, là đón về đây để tránh đi thôi. Thế thôi bây giờ cháu Thứ nói cái Nhung nó cũng không nghe thì đến nỗi cháu Thứ phải lấy hai mẹ con về đây ở. Cháu Thứ lấy về đây ở thế này mai mốt cho cái Nhung nó biết thì cho nó tức chết đi, kệ nó, chắc nó còn điên lên thế này. Chứ ở thế này nó còn ghen tính với con nữa. Nhưng mà nó khôn á, không phải gì vợ của cháu Thứ đâu mà nó ghen, nó không biết xấu hổ à, bản thân nó. Trước thì yêu là chê người ta nghèo khó mới đi lấy người khác, bây giờ đi công ao thì quay về lại phá phách người ta. Chẳng có ảnh hưởng gì cả, theo mày nghĩ, không phải sợ. Cháu Thứ không sợ không phải đâu, có lấy nhau đâu. Trước thì cái đời thanh niên thì yêu đương nhau là chuyện bình thường mà, gái trai là chuyện bình thường mà. Đấy, bây giờ theo mẹ thì con cứ ở đây chăm sóc cháu Thứ. Trước thì làm cơm mà cháu bảo cháu Thứ ăn, cố ăn vào mới uống thuốc được con ạ. Mấy con cũng bảo anh ấy cố ăn bát bún mà anh cũng ăn được một nửa thôi. Bây giờ mình ngại thì bây giờ cháu Thứ đang ốm thế này thì mình bỏ đi cũng không phải con ạ. Thế. Nhưng mà biết con ở đây biết nó nghĩ gì mình con sợ Kệ, nó càng điên nữa. cho qua con thôi, còn đối với mẹ chẳng nghĩ gì cái đứa đến đứa đấy cả. Có phải mình đi cướp chồng của nó đâu mà mình sợ.
phá nhà con chắc gì anh Thứ đã đưa con về đây. Đấy, nó biết hối hận là tốt đấy. Vâng. Nếu mà hôm ấy mẹ xuống sớm mà không tối nữa là mẹ tìm công an đấy. Mẹ chạy đi đến đồn mẹ gọi công an luôn đấy. Mà lúc ấy thì gọi máy nó cũng cướp đi, xong rồi lúc ấy chắc các cháu công an nó cũng nghỉ hết giờ làm việc rồi, đi ăn uống hết rồi. Còn cũng nghĩ giống như mẹ. Tối đấy nếu mà trời không tối, cái này nó không giật điện thoại của mẹ thì gọi các chú, các anh ấy chắc cũng họ cũng vẫn xuống giải quyết cho mình. Đấy, Nhưng mà lúc đấy là giật điện thoại của mẹ nó không cho mình gọi. xong nó bỏ bàn mẹ không thấy, nó cứ đuổi theo nó là nó sợ nó cũng chạy về rồi. Nếu mà mình gọi cái việc gấp thế này chắc các cháu ngoan xuống đấy. Hiện nay phải có việc gấp lắm thì gọi cho ai chịu nó cứ xuống. Con không nghĩ nó lại xảo quyệt như thế đâu. Có anh Thứ ở đấy thì nó căng với con lắm, nó nói to, nó dọa con hết cái này đến cái nọ. Mà lúc anh Thứ xuất hiện một cái em nó bảo em xuống đây xem chị có rau bán không, em mua 1-2 nắm về cho mai chị gái nó làm quán, nó là chuyển sang như thế luôn mẹ. Đấy, Xong một lúc sau con bảo là nếu mà có thì con cũng không bán cho nó. Thì nó bảo không bán thì thôi, thì nó đi về, nó về xong nó ngang qua tai con, nó bảo chị nhớ mặt em nhé, chị còn có con với mẹ nữa. dọa ai chứ mà dọa mẹ, mẹ không lo một tí nào, không sợ. Không phải trẻ con đâu mà dọa được. Dọa cú bắp còn mẹ còn thấy lo, còn riêng dọa mẹ con không lo. Như mẹ người lớn người già thì chắc nó không dám làm gì, mà sợ nhất là thằng cô bắp, nó còn bé, sợ nó dụ dỗ làm gì trẻ con mà. À, con nhá, bây giờ mẹ mới nhớ nhắc con nhá. Dạ. Con đi lấy cú bắp đi học á, bảo cô giáo ấy, chỉ có mẹ đi đón thì con cho. Còn ngoài ra kể cả mẹ thằng Nhật con không cho đón nhá, bảo cô giáo nhá, mẹ không cho đón cú bắp nhá. Vâng, cái này anh cứ dặn con rồi, anh bảo là đưa cô bắp đi học đi đến trường, bên ngoài mẹ em với lại em ra thì đừng cho ai đón. Đấy, hai mẹ Thì con sợ người lạ họ đi đón đi, không biết họ làm cái gì cho mình. Kể cả mẹ chồng cũ của em anh cũng không cho đón, anh cũng bảo con như thế. Sáng con cũng dặn cô giáo rồi. Đúng rồi, thời buổi bây giờ mình không tin ở đâu con ạ. Mẹ nhắc thì phải nhớ, nghe lời mẹ. Thời buổi bây giờ không phải vừa đâu con ạ, không tin ở đâu, không tin được ai cả. Chỉ có mẹ con mình thôi mới tin nhau được thôi. Ngoài ra không tin ai được. Con cũng cảnh giác từ chuyện cái Nhung ra rồi, nên bây giờ con cũng rất là cẩn thận về thằng cô bác. Đấy, cứ thế rồi. Bây giờ cứ mạnh dạn lên, đừng rụt rè quá, họ đè mình, khinh mình. Vâng. Nhưng mà từ hôm mẹ chồng con cầm cái bìa đỏ về cho con ấy, mẹ về nhà mẹ cũng phải nghĩ đấy. Nhưng bà ấy là chắc có ý đồ xấu đấy với cô bác mình đấy. Lấy đi bà sẽ rửa cách này, không cho cô bác về với chúng mình đấy. Con cũng nghĩ giống như mẹ. Con nghĩ là bà ấy đưa sổ đỏ về cho con, rồi đưa cô bắp đi, mai mốt bà lại bảo là con trộm cái quyển sổ đỏ của bà ấy. Đấy, bà đấy, lại đúng giờ rồi. chứng như thế. Bà là lật lại hay là bảo con đi trộm lấy của bà. Vâng. Đấy, mình phải khôn ra con ạ. Cái bà đấy mẹ nhìn vào mẹ biết cái tính của bà rồi. Đấy, biết đưa trước là bảo chửi mẹ, bảo mẹ xấu, không có ai lấy. Bây giờ ấy bà đẹp gái bà lấy, biết chưa? Bây giờ lại bỏ rồi. Thấy chưa? Thấy khổ chưa? Chắc bây giờ bà ấy bỏ Dượng đi ở một mình thấy cô đơn nên muốn về đón cô bắp đi. Con nghĩ thế. Biết đâu bây giờ hai mẹ con mình có biết nó bà ấy bỏ chồng thật không hay không. Chẳng qua cái mồm bà nói thế thì mình tin được à. Bây giờ nó nói thằng Nhật bảo từ đấy đi biển tăm không thấy tin tức gì mẹ còn nghe được, còn đối với chồng mẹ cũng chưa tin đâu. Nghĩ chú anh Nhật chắc gì đã đi Việt Tầm, chắc bà ấy, hai mẹ con bà ấy giở trò gì muốn về đón cô bắp đi là không cho cô bắp về với con nên mới nói như thế rồi. Làm gì mẹ con mà không đến với nhau. Đấy, kiểu thằng Nhật nó về mách với mẹ nó là về thăm thì mình không cho thăm, xong là con cứ hay nói lằng nhằng với nó ấy. Hai mẹ con mơ bài kế thôi con ạ. Mình Nhưng mà sau chuối lại tất cả mọi chuyện thì con nghĩ mẹ nói đúng đấy. Đấy, mình cứ nghĩ đi trước họ, không bao giờ mẹ nghĩ đi sau họ đâu. Họ đã hở một cái là mẹ nghĩ đi trước họ rồi. Chắc là chỉ có thế thôi. Đấy, từ đấy lâu lắm rồi Nhật nó có xuống thăm con không? Lâu lắm rồi. Không xuống nữa mẹ, từ đấy đi con cũng không thấy anh ấy qua lại, chỉ thấy mẹ anh ấy đi lại thôi. Mẹ cũng mong rằng thằng Nhật không đừng xuống đấy nữa, để cô bắp biết là bố nó nữa. Nó càng ngày nó càng lớn rồi, nó càng khôn rồi. Mẹ cũng mong thế rồi, không mong thằng Nhật xuống nữa. Bây giờ chỉ để cho cô bắp nó yên ổn rồi.
nó mạnh khỏe thì được rồi, là mẹ giúp rồi, còn ai xuống nữa. Con còn thấy cô bác còn thân thiện với anh Thứ còn hơn cả anh Nhật. Chắc từ lúc đẻ ra lúc đấy mới được 3 tháng thì mới bỏ đi làm nên mới ít đi lại, ít về nhà ấy. Thì cô bác cũng chả thân thiện gì. Bây giờ gặp anh Thứ một cái nó thân thiện lắm, kiểu nó chắc cũng giống con hay sao ấy mẹ. Cảm giác ở bên anh Thứ cảm giác được an toàn hơn. Chứ ở bên anh Nhật con toàn lo nghĩ, toàn sợ người này về đòi nợ, người kia về siết nợ, người này người nọ về làm hại con mình. Từ đầu mẹ nhìn thấy bà ấy về với lại thằng Nhật xuống thăm con có mua được hộp sữa gì cho con đâu, có cho cháu đâu, lúc nào cũng hai bàn tay trắng về bảo thăm cháu thăm con, thương lắm mà thương cái gì, chẳng mua được gói bim bim cho con cháu. Bây giờ mới bảo về đón đi với, tí con mình còn gầy gò xuống con ạ, đừng cho đi. Con thấy mẹ nói con nghĩ ra còn lần bà ấy về hoặc là anh Nhật xuống con thấy toàn thì bảo không có tiền, toàn hỏi con tiền nào vay. Con cứ lòng con nghĩ thương hại anh ấy còn cho. Lúc anh Thứ nói không đúng với mẹ, nói không đúng mẹ, con sai từ đầu ấy, con không nhận ra được cách sống của họ. Mẹ nhìn con ngây thơ lắm, anh biết nhìn nhận họ, nhưng mà thôi con ạ, mẹ xuống đây đừng nói chuyện với cháu Thứ, mà cháu Thứ nó ốm thế này để nói chuyện với cháu Thứ để gửi gắm con ở đây mấy hôm, nhưng mà cháu Thứ ốm thế này mẹ cũng không muốn làm phiền nữa để cháu nghỉ. Con cứ ở đây trông nom cháu Thứ nhá, mẹ về nhá. Vậy thế mẹ về đi xe cẩn thận với lại về nhà làm cơm ăn. Về Con với cháu cháu tranh thủ làm cơm cho anh Thứ nhé. cháu Thứ đỡ vậy thì cho mẹ gửi lời hỏi thăm cháu Thứ, bảo mẹ cũng sang đây nhưng mà thấy anh ốm ngủ thì mẹ không vào với nhá. Vâng, Thế mẹ về nhá. vâng, để tí anh ấy tỉnh ngủ dậy thôi con mới bảo. Con làm cơm nhá, cháu Thứ uống nhá. Chắc con cũng làm cơm này, chờ đợi anh Thứ dậy rồi ăn nhỉ. Cháu Thứ đỡ dậy thì con cứ nói với cháu Thứ là mẹ sáng với là cháu Thứ ngủ thì mẹ không nói chuyện nữa nhá. Vâng ạ.